Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bình An mau chạy đi. Không đúng, đừng ra khỏi nhà. Nhất định phải đợi anh về, còn 3 ngày nữa. Tận thế sắp đến rồi, 1 giờ sáng. Tôi nhận được tin nhắn WeChat của bạn trai Thập Tam. Tim tôi giật thót một cái. Một linh cảm chẳng lành dâng lên trong lòng. Thập Tam xuất thân ngành y. Hiện là bác sĩ tại bệnh viện Tam Giác nổi tiếng của thành phố. Tuần gần đây đang tham dự hội thảo ở thành phố Anh. Chàng trẻ trung tài giỏi, luôn hành sự thận trọng. Bình thường, tuyệt đối không gửi mấy tin ngắn đầu không ra đầu, cuối không ra phải cuối phong như cách vậy. của anh. Tôi lập tức gọi cho Thập Tam, nhưng không ai bắt máy. Lúc đó tôi không buồn ngủ nổi, đành ngồi trên ghế sofa chờ đến sáng. Quả nhiên 5 giờ sáng Thập Tam mệt mỏi trở về. Cùng lúc mang theo một tin xấu kinh thiên động địa. Thành phố Anh phát hiện ca nhiễm virus zombie đầu tiên là Lâm Hạo. Tồi tệ hơn là Lâm Hạo đã trốn thoát. Phần lớn các bệnh viện tham dự hội thảo đã thất thủ. Tình hình vô cùng nguy cấp. Sao lại thành ra thế này? Thập Tam nắm chặt tay tôi, như muốn truyền cho tôi chút sức mạnh. Bình An, nếu như tình hình thật sự tệ như anh dự đoán. Lúc ấy, Thập Tam dường như không tìm ra một từ nào thích hợp để mô tả bọn chúng. Lũ quái vật đó, chỉ cần 3 ngày, chúng có thể từ thành phố Anh đến đây. Chúng tôi chỉ có 3 ngày. Thập Tam dường như cũng bị kinh sợ nghiêm trọng. Nhiều năm chuyên môn rèn luyện, giúp anh sau chút hoảng loạn. Lập tức trấn tĩnh lại. Chúng tôi mất 5 phút để sắp xếp hướng đi của sự việc. Lập tức xác định việc đầu tiên phải làm là tích trữ đồ. Nếu đại họa zombie không tránh được, vậy thì phải nghĩ mọi cách để sống sót qua tận thế này. Lương thực là cốt lõi của sự sinh tồn. Cha mẹ của Thập Tam qua đời vì tai nạn xe 3 năm trước. Ngoài mấy người họ hàng xa thì không còn thân thích, không còn người thân nào khác. Cha mẹ tôi vẫn còn khỏe. Chỉ là sau khi nghỉ hưu ở viện nghiên cứu, hai người đã chuyển về quê an hưởng tuổi già. Giờ đã không còn ở thành phố này. Hiện tại chúng tôi có 2 lựa chọn, đón cha mẹ lên hoặc mang vật tư về quê. Về quê, tôi và Thập Tam hoàn toàn nhất trí. Trong điều kiện vật tư vô cùng khan hiếm, nông thôn có ruộng có đất, hy vọng sống sót tự nhiên cũng cao hơn mấy phần so với rừng bê tông này. Hơn nữa nông thôn đất rộng người thưa, khả năng bị zombie tấn công cũng sẽ thấp hơn. Lúc này đầu óc tôi và Thập Tam như 2 con vụ quay với tốc độ cao. Tất cả những việc cần làm, vật tư cần tích trữ đều được liệt kê rõ ràng. Trời vừa hửng sáng ở phía chân trời. Tôi đóng gói tất cả hành lý cần thiết trong nhà, chuyển lên xe. Thập Tam thì lập tức liên hệ hãng xe, thuê một chiếc xe tải chuyên để chở vật tư. Chúng tôi quyết định đến chợ đầu mối nông sản trước. Rau củ bảo quản được không lâu, nên chúng tôi chọn loại nào trữ được lâu. Sau khi quét sạch các sạp hàng lớn nhỏ, chúng tôi kiểm tra sơ số hàng hóa, khoai tây, củ cải, mỗi loại 3 bao, khoai lang, ngô, khoai từ, mỗi loại 5 bao. Các loại rau củ dạng củ này bảo quản được lâu, khó hỏng. Rau củ không trữ được lâu, chúng tôi chỉ lấy mỗi loại một ít đơn giản. Lương thực chính là trọng điểm mua sắm của chúng tôi. Để tiết kiệm thời gian, tôi và Thập Tam chia nhau hành động. Chàng đi mua gạo, mì, dầu ăn và một ít thịt. Còn tôi thì thẳng tiến đến hiệu thuốc 24 giờ. Nhanh chóng chuẩn bị đầy đủ thuốc điều trị các bệnh thường gặp. Khi tôi quay về từ hiệu thuốc, Thập Tam đã đang chuyển hàng lên xe. Tìm mua một lượng đồ rất lớn, nhưng ở chợ đầu mối thì cũng không phải chuyện lạ. Vì thế, hành động của chúng tôi không khiến người khác nghi ngờ. Lợi dụng lúc anh còn đang chất hàng, tôi quay lại chợ đầu mối một lần nữa, thẳng tiến đến cửa hàng bán hạt giống rau. Đối diện với đủ loại bao bì trước mặt, tôi cảm thấy khó xử. Từ nhỏ lớn lên ở thành thị, tôi thật sự không có năng khiếu trồng rau. Để tiết kiệm thời gian, tôi lấy 3 gói mỗi loại hạt giống có trong cửa hàng. Không sót món nào, tất cả đều mang đi hết. Chẳng ai biết tai họa này sẽ kéo dài bao lâu. Giữ được khả năng sản xuất thường xuyên là điều vô cùng quan trọng. Đi ngang qua tiệm bán trứng gà, tôi lại đặt thêm 5 thùng trứng với chủ tiệm. Số trứng này chắc đủ dùng trong một thời gian. Tinh bột và protein đã đảm bảo. Giờ cần bổ sung vitamin tự nhiên. Thập Tam nhìn ánh mắt của tôi liền hiểu ngay. Thế là chúng tôi quay lại mang theo 3 thùng táo, 2 thùng chanh và 3 thùng lựu, những loại trái cây dễ bảo quản. Nho, đào các loại trái cây dễ hỏng thì quá nhanh, nên chúng tôi không mua. Toàn bộ hàng hóa được chất lên xe, chiếm gần một nửa không gian. Làm xong mọi thứ thì cũng đã 8 giờ sáng. Trời đã sáng rõ, tôi lấy điện thoại lên mạng lướt một vòng.
Các nền tảng tin tức đều im ắng, không có lấy một chữ nào nhắc đến tận thế. Tôi mở vài mạng xã hội hay dùng, tìm kiếm từ khóa virus zombie. Chỉ hiện ra lác đác vài video, nhưng lượng người xem lại rất ít. Vài bình luận ít ỏi còn đang mỉa mai, hóa trang zombie của Berlanga trông thật quá. Họ hoàn toàn không tin. Không ai nhận ra thảm họa sắp ập đến. Bình an khi tận thế đến. Thứ đáng sợ hơn cả zombie chính là lòng người. Chúng ta quá đỗi nhỏ bé, không thể cứu cả thế giới, chỉ có thể dốc hết sức bảo vệ người thân bên cạnh. Em hiểu không? Tôi gật đầu, siết chặt tay Thập Tam. Chúng ta sẽ ổn thôi, sẽ bình an mà sống tiếp. Sau một chút buồn bã, tôi và Thập Tam gọi cho người lớn trong nhà mỗi người, báo họ tích trữ đồ từ sớm. Sau đó tốt nhất là ở yên trong nhà không ra ngoài. Ngoài ra để tiết kiệm thời gian, tôi còn báo trước cho bố, tìm trước một nhóm thợ xây nhà tại địa phương. Rồi chụp ảnh danh sách mà Thập Tam đã liệt kê gửi cho ông. Nhờ ông chuẩn bị nguyên vật liệu sẵn, chúng tôi về đến là có thể bắt tay vào làm. Rời khỏi chợ đầu mối rau củ xong, chúng tôi lại đi thẳng đến siêu thị lớn. Chúng tôi mua bánh mì, mì gói, bún ốc, lẩu tự sôi, đồ hộp, dưa muối, khoai tây chiên, bánh quy, hạt khô, đồ rang, đồ ăn vặt từ thịt, hoa quả sấy, mứt và đủ loại nấm khô. Miễn là thực phẩm trên kệ có hạn dùng tính bằng năm, đều bị chúng tôi quét sạch. Lúc thanh toán, nhân viên thu ngân suýt nữa nghĩ gặp phải hai kẻ tâm thần. Tôi thật sự không chịu nổi ánh nhìn dò xét ấy. Nhưng ông chủ thấy chúng tôi mua quá nhiều, mặt mày cười tươi rói. Phiền mọi người giúp chuyển ra cửa giúp tôi. Không phiền không phiền. Nói xong liền bắt đầu tính tiền từng món một cho chúng tôi. Khi tất cả đồ đạc đã được chuyển lên xe, thùng xe cơ bản đã chất đầy. Lúc chuẩn bị khởi hành, tôi chợt nhớ ra một chuyện vô cùng quan trọng, nước. Nếu hệ thống cấp nước tê liệt, hoặc nguồn nước bị ô nhiễm, thì việc không có nước dự trữ sẽ cực kỳ nguy hiểm. Thập Tam lập tức quyết định. Chúng tôi bỏ luôn xe riêng, thuê thêm một chiếc xe tải. Trên đường về quê, quét sạch dọc tuyến. Cơ bản là quét sạch nước khoáng trong các siêu thị. Thập Tam chở một xe đầy thực phẩm, tôi chở một xe đầy nước. Từ thành phố về quê, chỉ mất khoảng 3-4 tiếng lái xe. Chúng tôi khởi hành vào buổi trưa, khoảng 3-4 giờ chiều rời khỏi cao tốc. Thập Tam lại dừng xe bên quốc lộ, không đi tiếp. Sao vậy? Chúng tôi đợi đến khi trời tối mới vào làng. Gì cơ? Virus zombie sắp bùng phát rồi sao? Cụ thể thì còn 2 ngày và 1 năm giây. Nhìn hai xe vật tư chất đầy của chúng tôi, cha mẹ tôi đều chết lặng. Cha tôi vốn rất quý Thập Tam, nên dù chuyện virus zombie nghe rất hoang đường, cũng không hề nghi ngờ lời anh. Chiếc xe này là vật tư sinh tồn của chúng tôi, là bảo vật trong loạn thế, là mỹ nhân giữa thời Thái Bình, và tuyệt đối không thể để ai biết, vì lý do an toàn. Chúng tôi còn phải gia cố nơi trú ẩn. Nguyên vật liệu các con dặn dò tôi đều đã mua đủ, mai đợi công nhân tới là có thể bắt đầu thi công. Trước khi ngủ tối đó, tôi lại lướt qua các nền tảng mạng xã hội, không thấy tin tức nào liên quan. Xem ra vẫn chưa bị đưa ra ánh sáng. Xét về tình hình này, ít nhất chúng tôi đã đi trước người khác hơn 1 ngày thời gian. Sáng hôm sau, nhóm thợ xây mà bố hẹn trước cùng thợ nội thất đều đã đến. Tôi nói sơ qua yêu cầu là phải nâng cao và gia cố các bức tường quanh sân, đồng thời để tăng khả năng phòng thủ. Tôi bảo thợ đổi toàn bộ sang kết cấu thép bên trong. Như vậy thì xe tải cỡ nhỏ cũng không dễ gì đâm thủng. Trên tường đều gắn hàng rào kim loại đầu nhọn sắc bén. Cửa cũng được thay bằng loại tốt nhất. Tiện thể xây thêm một nhà vệ sinh ở góc sân sau. Nếu hệ thống cấp nước sụp đổ, bồn cầu chắc chắn không dùng được nữa. Huống chi nguồn nước quý giá đến thế, dùng để xả toilet cũng hơi lãng phí. Được thôi, công trình này chắc phải mất 3 ngày. Thợ cả nhìn khắp xung quanh đánh giá. 3 ngày nữa thì Hoa Huệ cũng héo mất rồi. Hôm nay trước khi trời tối phải xong, anh có thể gọi thêm vài người. Chúng tôi trả gấp 3 tiền công. Được thôi, có tiền thật sự sai khiến được cả quỷ thần. Để tránh lộ vật tư, mẹ con đặc biệt đem tất cả đồ đạc khóa hết trong phòng ngủ chính tầng 3. Ngoại trừ khung sắt chống trộm ở phòng ngủ chính sẽ được lắp vào ngày mai, thì toàn bộ cửa sổ còn lại hôm nay phải hoàn thiện hết. Tất cả kính cửa sổ đều được thay bằng loại chống đạn, và mỗi ông cửa đều được dán bằng phản quang một chiều. Tôi và mẹ ở nhà giám sát thi công, còn Thập Tam thì cùng cha tranh thủ lúc trời chưa sáng quay lại thành phố mua sắm tiếp. Thời gian vô cùng quý báu, chúng tôi tranh thủ lúc công nhân đang xây tường, chuyển 30 bao đất lên tầng 5 từ cửa sau, lấp đầy toàn bộ khu sân thượng. Nơi này vốn được cha thiết kế thành ban công ngoài trời, sau này sẽ biến thành vườn rau nhỏ của chúng tôi.
Công trình tường rào đã hoàn thành trước khi trời tối. Thập Tam và bố vẫn cố tình chọn nửa đêm mới về đến nhà. Lần này hai người mang về 2 chiếc xe tải đầy ắp vật tư. Một xe là vật dụng sinh hoạt. Hôm qua chúng tôi chỉ tích trữ những thực phẩm thiết yếu. Hôm nay họ bổ sung thêm một số đồ dùng hàng ngày cần thiết và thêm cả gia vị nhà bếp. Chiếc xe còn lại thì chất đầy dụng cụ kim khí và thiết bị điện, bao gồm 2 tủ đông lớn, pin sạc dự phòng và thiết bị chiếu sáng, tấm pin năng lượng mặt trời, cùng nhiều thứ linh tinh khác mà tôi cũng không nhận ra. Cuối cùng Thập Tam và bố cùng nhau khiêng một chiếc hộp đen vào trong nhà. Trông thần bí vô cùng, lại còn hết sức cẩn trọng. Bên trong là gì vậy? Tôi vừa hỏi vừa định đưa tay mở ra. Cẩn thận đó, tôi mở nắp hộp lên. Bên trong lại là 5 cây trường mâu 2 lưỡi và 3 thanh trường đao. Đây là những thứ họ đặt làm riêng ở lò rèn. Lưỡi dao bạc dưới ánh đèn ánh lên tia sáng lạnh. Nhìn thôi cũng thấy sắc bén vô cùng. Cái này cho em. Thập Tam tiện tay ném cho tôi một con dao găm em mang theo bên người. Phóng lúc khẩn cấp. Tranh thủ trời tối, bố buộc pin năng lượng mặt trời lên sân thượng tầng 5. Nếu hệ thống điện sụp đổ thì những thứ này sẽ giúp đảm bảo nhu cầu sinh tồn cơ bản của chúng tôi. Ít nhất cũng không phải ăn đồ sống. Tình hình còn tệ hơn tôi tưởng. Người dân trong thành phố đã bắt đầu nghe phong thanh, bắt đầu ồ ạt đi tích trữ vật tư. Giao thông trong thành phố đã gần như tê liệt. Thập Tam vừa nói với tôi tình hình mới nhất, vừa tay vẫn bận rộn không ngừng. Thành phố Anh là nơi chúng tôi làm việc, và cũng là nơi quê nhà, kết nối 3 điểm đó lại trên bản đồ tạo thành một tam giác đều. Nói cách khác, virus lan ra từ thành phố Anh làm trung tâm, tới quê nhà cũng phải mất 3 ngày. Nhưng giờ mới chỉ qua 2 ngày. Rạng sáng ngày thứ 3, tôi và Thập Tam tranh thủ trời còn tối đến chợ thị trấn mua thêm đồ. Đây là lần tích trữ vật tư thứ 3 của chúng tôi, có lẽ cũng là lần cuối cùng. Người trong thành phố tối qua đã có phản ứng, dù người trong làng nhận tin chậm hơn. Nhưng sau một đêm lan truyền, chắc họ cũng đã phần nào cảm nhận được. Lần này mục tiêu của chúng tôi là mua vật nuôi. Gà mái, vịt, bồ câu và thỏ. Vẫn là câu đó, phát triển bền vững mới là chân lý cứng cỏi, để giảm tối đa tiếng ồn. Khi mua gà, tôi chỉ chọn gà mái, không lấy gà trống vì nó gáy. Khi chúng tôi vừa bước ra khỏi cổng chợ, thì đụng ngay đám đông lao vào như phát cuồng. Đây không còn là mua sắm nữa, mà là cướp đoạt. Tôi và Thập Tam trao đổi ánh mắt, biết ngay nơi này không thể ở lâu. Lập tức bảo vệ chặt đồ trong tay rồi lên xe. Quả nhiên xe vừa đến đầu làng, loa phát thanh đã bắt đầu phát lặp lại thông báo. Hôm nay các thành phố xung quanh khu vực tôi sinh sống đã xuất hiện người bị nhiễm virus biến dị. Để bảo vệ an toàn cho toàn thể dân làng, sắp tới sẽ thực hiện phong tỏa toàn diện. Mong bà con chủ động chuẩn bị vật tư sinh tồn. Đóng chặt cửa nẻo, nghiêm cấm ra khỏi nhà. Hiện giờ tâm trạng của mọi người đều là hoảng loạn. Sau khi đưa xe tải vào sân, chúng tôi lập tức khóa chặt cửa sổ. Hôm qua quá gấp rút, tường rào mới chỉ xây cao đến tầng 2. Chống zombie thì được, nhưng chống người thì có lẽ còn chưa đủ. May là nhà xây đủ cao. Chúng tôi chuyển toàn bộ vật tư lên tầng 4, bịt kín cửa sổ và kéo rèm chống sáng. Làm xong tất cả, tôi mở điện thoại lên. Trên mạng tràn ngập các bản tin. Người trong hình đều đầy máu me khắp người. Một đám zombie tấn công người dân không chừa ai. Cảm giác nhập vai quá mạnh, giống như cả bầy sư tử đang lao về phía tôi. Tôi hoảng hốt ném điện thoại đi. Đến khi cầm lên lại, màn hình đã đen ngòm. Từ bên trong vọng ra tiếng gặm cắn của dã thú không dứt. Ngày đầu tiên bùng phát zombie. Gần đến trưa, tôi vén rèm cửa lên một góc để quan sát bên ngoài. Đúng lúc một người đàn ông trung niên lao vụt qua dưới lầu. Một người đàn bà tóc tai bù xù chạy như điên theo sau, đuổi sát phía sau. Khi gần đuổi kịp, bà tôi lao người về phía trước, trực tiếp đè người đàn ông xuống đất. Một người sống cứ thế mà mất mạng. Chỉ vài giây sau, y phát ra tiếng gầm trầm thấp từ cổ họng, cả người như bị điện giật, quằn quại đau đớn dưới đất, rồi từ từ đứng dậy bằng một tư thế vô cùng quái dị. Dù máu vẫn chảy ròng ròng, nhưng hắn lại sống lại. Đây là lần đầu tiên tôi tận mắt chứng kiến cảnh tượng như vậy ngoài đời thực. Một thoáng sợ hãi khiến tôi hét toáng lên. Hai zombie dưới lầu nghe thấy liền quay đầu lại, lập tức lao về phía nhà chúng tôi. Suýt, Thập Tam từ phía sau bịt miệng tôi, ra hiệu bảo tôi đừng lên tiếng. Tôi vẫn còn hoảng loạn, bị bịt miệng không phát ra được tiếng nào.
Anh cứu tôi với. Thập Tam còn định nói gì đó, thì bị tiếng kêu cứu cắt ngang. Chỉ thấy một người đàn ông đang kêu cứu trên cây. Thì ra là Lý Thúc. Xem ra là ra ngoài mua vật tư chưa kịp về. Có thể cứu được không? Lý Thúc. Cha tôi nhìn chúng tôi với ánh mắt đầy lo lắng. Trầm ngâm một lúc, tôi khẽ gật đầu. Tôi lấy chiếc loa nhỏ mẹ dùng để nhảy quảng trường, bật âm lượng lên mức lớn nhất. Ngay khoảnh khắc bật công tắc, tôi dùng hết sức ném loa về hướng ngược lại. Của Ni, đám quái vật không có não bị tiếng nhạc thu hút, đều lao về phía đó như thiêu thân. Lý Thúc sợ đến mức run rẩy cả chân, run lẩy bẩy trèo xuống khỏi cây. Đúng lúc Lý Thúc vừa nhảy khỏi cây, thì túi vật tư trong lòng rơi hết xuống đất. Hỏng rồi, Thập Tam kinh hô. Đám zombie lập tức đổi hướng tấn công, lao thẳng về phía Lý Thúc. Ông sợ đến mức mặt mày tái mét, chẳng kịp nhặt lại gì, vừa bò vừa chạy thẳng về phía nhà. Phen này em là Lý Thúc giữ nhiều lành ít. Đúng lúc ấy, một bóng vàng lao xuống, từ trên trời rơi xuống trước mắt chúng tôi, rơi trúng ngay giữa Lý Thúc và bầy zombie. Đó là một con gà còn sống nhảy nhót, là Thập Tam ném xuống từ ban công tầng 5. Đám zombie đang lao hết tốc lực, bị con gà cản mất đường đi. Lý Thúc cứ thế vừa lăn vừa bò, may mắn thoát chết về được đến nhà. Cha tôi cũng toát mồ hôi hột, thở phào một hơi dài, cả người mềm nhũn ngồi phịch xuống đất. Thật là quá đáng sợ thật. Gần đến hoàng hôn, số lượng zombie ngày càng nhiều, đã gấp đôi lúc chưa chúng tôi nhìn thấy. Lúc không có mục tiêu, chúng chỉ lang thang trên đường nhỏ. Giữa đám zombie mặc đồ dân quê, còn lẫn vài kẻ ăn mặc như dân văn phòng, có lẽ là từ thành phố trốn ra. Mẹ nhìn bầy zombie đang lang thang, cố gắng nhận diện người quen bên trong. Mấy hôm trước mọi người còn cùng nhau cười nói, không ngờ hôm nay đã âm dương cách biệt. Đôi khi số phận thật chẳng biết lý lẽ gì. Ngày đầu tiên, tình hình quá hỗn loạn, có người thậm chí chưa kịp tích trữ gì. Chúng tôi quyết định không nấu nướng gì hết. Có khói hay mùi thơm sẽ dễ gây rắc rối. Chỉ ăn đơn giản bánh mì và sữa. Rồi lên tầng 5 bắt đầu làm việc. Chúng tôi gom hơn 30 bào đất, trên tầng chia thành từng luống nhỏ. Mẹ chọn loại hạt cải xanh có chu kỳ, sinh trưởng ngắn rắc xuống. Một xe nước khoáng để uống chắc đủ dùng lâu dài. Nước sinh hoạt cần nghĩ cách lo liệu sớm. May mà tầng 5 là sân thượng. Chúng tôi xây bồn hứng nước để gom nước mưa. Nước mưa tuy không uống được, nhưng dùng sinh hoạt hàng ngày thì không thành vấn đề. Có nên nuôi gà vịt trên ban công không? Ngày nào cũng thấy chúng chạy loạn trong nhà. Thật sự chịu không nổi. Hôi quá, không được đâu. Tôi lập tức từ chối. Gà mái tuy không gáy như gà trống, nhưng cũng không phải không có tiếng động. Nếu nuôi chúng trên ban công, rất dễ bị người khác phát hiện. Hơn nữa còn có thể dẫn zombie tới. Suy đi tính lại, chúng tôi quyết định dành riêng một phòng kín để nuôi gà, vịt, thỏ. Cửa sổ bịt kín, 4 bức tường đều treo chăn bông dày. Hy vọng giảm được tiếng ồn. Nguy hiểm thế này, hay là tôi đừng nuôi nữa. Dù là người hay zombie thì đều nguy hiểm cả. Mẹ vẫn lo lắng về đám sinh vật biết kêu này. Dù chúng tôi có tích trữ nhiều thế nào đi nữa, cũng sẽ có ngày ăn hết. Nhưng nếu có mấy con vật này, chúng tôi sẽ có nguồn cung protein lâu dài. Hơn nữa phân động vật còn có thể dùng trồng rau. Một công đôi việc chẳng phải rất tốt sao? Mẹ thấy chúng tôi kiên quyết như vậy, cũng không nói thêm gì nữa. Ngày thứ 2 sau khi zombie bùng phát, nước, điện, mạng vẫn còn hoạt động bình thường. Anh nói xem có ai đến cứu không? Yên tâm, chắc chắn sẽ có người tới cứu chúng tôi. Nhưng sự thật chứng minh, Thập Tam đã lạc quan quá rồi. Chúng tôi đã ở trong nhà hơn 1 tuần, vẫn chưa thấy bất kỳ vật tư hay cứu viện nào. Ngày thứ 3 kể từ khi zombie bùng phát, hệ thống cấp nước là thứ đầu tiên bị sụp đổ. Không phải vòi nước không chảy, mà là nước chảy ra toàn màu nâu đỏ. Lại còn toan hôi, không thể dùng nổi. Ngày thứ 5 sau khi zombie bùng phát, điện và mạng bị cắt. Từ đó chúng tôi hoàn toàn mất liên lạc với thế giới bên ngoài. Ngày thứ 14 kể từ khi bùng phát, đêm nay đến lượt tôi trực. Cha mẹ và Thập Tam đều đã ngủ say. Tôi cầm nến đi tuần tra khắp tầng trên tầng dưới. Lúc trước để giấu vật tư, cửa sổ chống trộm phòng ngủ chính tầng 3 chưa kịp lắp. Giờ chỉ dựa vào chốt khóa cửa sổ để đảm bảo an toàn, mà hiệu quả không cao. Vì vậy, mỗi lần đi tuần đều phải đặc biệt chú ý. Tuần xong, tôi ngồi ngẩn người trên sân thượng tầng 5. Dù là tháng 8 nhưng sương mù bao phủ quanh đây. Lạnh lẽo thấu xương, dù đã là nửa đêm, nhưng cũng không đến mức giơ tay không thấy 5 ngón. Bầu trời nhuốm đỏ như máu,
hắt chút ánh sáng lên con đường làng. Từng đàn zombie vẫn không biết mệt mỏi mà lang thang khắp nơi, thỉnh thoảng bị chim rừng hoặc trồn vàng làm giật mình, liền náo loạn lên như phát điên. Lúc đầu 2 ngày tôi còn thấy sợ, giờ nhìn lại đã thấy tê liệt cảm xúc. Đột nhiên có tiếng động rất nhỏ trên tường rào, khiến tôi chú ý. Tôi chăm chú nhìn kỹ, quả nhiên phát hiện một bóng người đen đang di chuyển chậm rãi trên bức tường sân. Chẳng lẽ zombie đã tiến hóa đến mức biết leo tường? Tôi lập tức siết chặt vũ khí trong tay, rón rén xuống tầng 2, muốn nhìn cho rõ hơn một chút. Ngay khoảnh khắc vén rèm cửa, một gương mặt bất ngờ xuất hiện ngay trước mắt, khiến tôi dựng hết tóc gáy, khí huyết bốc lên, không rõ là sợ hay là giận. Mẹ nói chứ, dám hù bà mày à? Không biết lấy dũng khí từ đâu, tôi giơ cao trường mâu, đâm thẳng ra từ khe cửa sổ chống trộm về phía sinh vật kia. Tôi là người, làm ơn! Cứu tôi với! Hắn bỗng nhiên lên tiếng, đang cố đứng vững trên hàng rào kim loại nhọn trên tường, tìm chỗ đặt chân để giữ thăng bằng. Hắn không phải zombie, là ăn trộm, ngươi tới đây làm gì? Xin cô, tôi thấy các người chở rất nhiều xe vật tư. Tôi chỉ cần một ít thuốc hạ sốt, cứu mạng thôi. Vợ tôi sắp không qua nổi nữa rồi, có lẽ ngày mai cũng không cầm cự được. Xin cô làm ơn, cầu xin mà, giọng hắn khản đặc, bày ra vẻ cầu xin, vừa nói vừa, khóe mắt rơi mấy giọt lệ nóng. Tôi vẫn chưa hạ vũ khí trong tay, vẫn chĩa thẳng vào cổ hắn. Mắt đã nhuốm đầy giận dữ. 2 tuần đã trôi qua, ai không tích trữ vật tư, quả thực đã đến bước đường này. Nhưng tôi biết, việc nhà tôi có vật tư đã bị kẻ có dã tâm phát hiện. Nếu hôm nay tôi đưa hắn thuốc, thì ngày mai hắn lại tới xin thì sao? Hoặc ngày mai hắn không xin nữa, mà kéo người đến cướp thì sao? Tôi nhìn thân thể run rẩy của người đàn ông trước mặt. Chỉ cần tôi ra sức là hắn sẽ bị đẩy rơi khỏi bức tường. Tôi không cần ra tay giết hắn, zombie bên dưới nghe thấy động tĩnh cũng sẽ lao lên xé xác hắn thành từng mảnh. Bình an, một giọng nói vang lên sau lưng tôi, kéo tôi trở về lý trí. Tôi quay đầu lại, thấy cha mẹ và thập tam đều đang đứng ở cửa. Hắn là con trai bà ba nhà bác ba của cô ba bên nhà cậu, là con trai thứ 3 của ông ngoại. Đừng giết hắn. Ôi sao lại đáng thương đến thế chứ? Tôi chịu không nổi cái kiểu mắt rưng rưng của người khác nhất. Không chịu nổi thật. Mẹ tôi bước lên phía trước, qua song sắt chống trộm, đưa cho người đàn ông một túi thức ăn và thuốc men. Có thể cho tôi thêm một con gà không? Tôi muốn hầm một nồi canh. Không được, nhà tôi chẳng còn gì cả. Mẹ tôi nghiêm giọng từ chối dứt khoát. Trước chuyện lớn, bà vẫn biết phân rõ nặng nhẹ. Nhà tôi cũng không còn đồ ăn đâu. Nếu ngày mai anh còn dám quay lại, thì đừng trách chúng tôi ra tay tàn nhẫn. Được, tôi biết rồi, cảm ơn nhiều lắm. Người đó nhận lấy đồ, không ngừng cảm ơn rối rít, men theo chân tường lặng lẽ rút đi. Lúc đó chẳng ai trong chúng tôi ngờ rằng hành động nhân hậu vô tình hôm nay của mẹ sẽ cứu cả nhà một mạng trong tập thứ 99 sau này. Vài ngày tới, chúng tôi càng phải cẩn thận hơn. Có lẽ đã có người biết chúng tôi có vật tư. Lúc này vật tư dự trữ của mọi người chắc cũng cạn kiệt rồi. Bọn họ sắp ra tay rồi. Ăn rau cải luộc hơn 30 ngày, đến mức miệng cũng nhạt như nước ốc. Dù không bị zombie cắn chết, cũng chán sống mà chết mất. Buổi trưa, 4 người chúng tôi quyết định xa xỉ một lần ăn lẩu. Ăn được một nửa, mẹ tôi đề nghị lên tầng 5 hái ít cải xanh. Chốc lát sau, mẹ hoảng hốt, chạy xuống dưới, hét lên bên ngoài. Bên ngoài nguy hiểm, chỉ thấy hơn 30 dân làng, vây chặt biệt thự như nước không lọt. Dẫn đầu là Vương thợ rèn ở đầu làng, trông không có thiện ý gì cả. Tôi biết các người có mấy xe vật tư, giờ các người phải giao ra. Toàn là hàng xóm láng giềng, các người nên hiến chút tình thương đi. Bây giờ phải đoàn kết, đem vật tư ra chia đều. Nói thì nghe hay hơn hát, nhưng ánh mắt họ như muốn nuốt sống cả nhà tôi. Chính ngọ, lúc zombie trốn vào chỗ râm mát, bọn họ bắt đầu tấn công. Vương bé chỉ huy mấy thanh niên cố gắng bắt thăng người leo tường, nhưng bị chúng tôi lần lượt đẩy ngã. Sau đó họ định đào tường. Nếu thật sự bị đào thủng, thì đúng là không biết xoay sở sao. Trong chốc lát, chúng tôi chìm vào im lặng. Nếu chỉ vài người thì còn dễ, chúng tôi có thể xử lý, nhưng người quá đông. Đã như vậy, chúng tôi chỉ còn cách dẫn rắn vào hang, dẫn zombie đến đây thôi. Dù sao thì bọn họ cũng ở ngoài, tuyệt đối không thể để họ đào thủng tường. Khi tôi lấy điện thoại ra, bật nhạc lê, ngắm vào một con zombie đang ngủ trưa. Không ổn, đó là thuốc nổ sao? Bọn họ lấy đâu ra thuốc nổ? Sắc mặt cha tái mét. Tiếng nổ vang lên, căn nhà rung chuyển dữ dội, làm tôi u cả tai. Đợi khi hoàn hồn lại, tường chỉ bị nổ ra một khe hở nhỏ, thép bên trong lộ ra ngoài, mà làn sóng zombie tràn đến như nước đen cuồn cuộn.
Xem chừng cả ngôi làng đã bị bao vây. Chúng tôi trong nhà vẫn an toàn, nhưng dân làng bên ngoài thì thảm rồi. Tiếng hét thảm thiết vang lên không ngớt. Phần lớn bọn họ đều không thoát khỏi. Đúng là trời với lửa tự thiêu. Không xong rồi, có zombie đang chui vào. Đám sinh vật không có đầu óc này cứ thấy khe là chui. Chỉ thấy một con zombie gầy nhỏ đang luồn qua khe thép mà chui vào. Thập Tam lập tức lao xuống. 3 đòn 2 chiêu đã xử lý xong. Nhưng ngay sau đó, zombie tiếp tục chui ra từ cái lỗ. 2-3 con nữa lại theo vào. Cha tôi cũng nhập trận, tham gia đội chiến đấu, phải bịt kín lỗ hổng trước. Tôi tìm một cái chảo sắt lớn bịt kín khe hở lại. Nhưng lúc này lại có một con zombie xuất hiện sau lưng tôi. Tôi lập tức bị dồn vào thế tiến thoái lưỡng nan. Chẳng lẽ tôi ra đi từ tập 4? Đang đơ người, bỗng tôi ngửi thấy mùi thịt nướng. Lúc phản ứng lại, zombie kia ôm đầu lăn lộn liên tục. Được cứu rồi, thì ra là mẹ ném đồ loạn xạ. Lúc cấp bách, mẹ tiện tay ném xuống một túi muối. Hóa ra bọn chúng sợ muối. Lúc này Thập Tam và cha tôi cũng nhanh chóng giải quyết zombie. Hai người mau chắn lỗ hổng lại. Hôm nay thật sự quá khủng khiếp. Nhưng ít ra chúng tôi đã biết điểm yếu của zombie. Những người bỏ chạy có lẽ sẽ yên ổn được một thời gian. Cũng xem như tin tốt. Nhưng bức tường chúng tôi phải sửa trước. Phải ra ngoài tìm vật liệu. Nói xong tôi nhanh chóng vào nhà lấy một bao muối. Rắc thẳng ra khe hở trước mặt. Lập tức không có zombie nào dám tiến lên thêm bước nữa. Cứ thế chúng tôi tự cứu mình thành công. 3 ngày sau, làn sóng xác sống rút đi. Thập Tam quyết định ra ngoài. Nói là tối đa 5 tiếng sẽ về. Yên tâm đi, ngoài trời mưa rả rích. Thi thoảng tiếng sấm vang lên khiến lòng người bối rối. Bình an, nhà máy bỏ hoang nguy hiểm. Lời còn chưa dứt, tín hiệu đã hoàn toàn bị cắt đứt. Chỉ còn tiếng điện nhiễu sắc nhọn chọc thẳng vào màng nhĩ. 3 ngày rồi, Thập Tam vẫn chưa trở lại. Tôi siết chặt bộ đàm, quay đầu nhìn cha mẹ. Sắc mặt họ cũng nặng nề đáng sợ. Không thể chờ thêm nữa, tôi phải đi cứu anh ấy. Cha tôi nhận ra quyết tâm trong mắt tôi. Cha đi cùng con, mẹ ở nhà trông chừng. Mẹ biết không cản được hai người, nhưng nhất định phải trở về an toàn. Nếu không, mẹ cũng sẽ đi tìm hai người. Tôi và cha trang bị đầy đủ. Nhà máy bỏ hoang phía tây làng chỉ cách biệt thự 2 cây số, nhưng con đường ấy chẳng khác nào bước trên lưỡi dao. Tranh thủ trời tối, chúng tôi lặng lẽ tiến vào trong. Tôi men theo bức tường đổ nát, bất chợt nghe tiếng đối thoại mơ hồ phía trước. Tên nhóc đó cứng đầu lắm, sống chết không chịu nói. Dấu vết từ ở đâu? Cả người tôi như đông cứng lại. Chỉ thấy Thập Tam bị xích treo trên xà ngang. Đối diện là một gã trông như thủ lĩnh. Lão đại, bên ngoài zombie càng lúc càng đông. Hay là rút lui trước? Chờ thằng nhóc đó khai ra chỗ giấu đồ, rồi tôi dẹp luôn xào huyệt của nó. Tôi nghiến chặt môi dưới. Không biết mấy ngày qua Thập Tam đã chịu bao nhiêu tra tấn. Trong xưởng có ít nhất hơn 20 người. Có kẻ mang súng, có kẻ cầm vũ khí tự chế, xông vào liều lĩnh chẳng khác nào tự sát. Nhưng Thập Tam, chúng tôi chia ra hành động. Con đi dẫn zombie tới. Một khi đến nơi là cứu người. Không sao, còn có thuốc nổ. Zombie không làm gì được con. Chỉ cần tránh đám quân nhân kia là ổn. Nhớ rõ, chúng tôi sẽ hội họp tại đây. Nói xong cha lập tức rời đi. Tôi thì chờ thời cơ. Thời gian trôi qua từng giây một. Bỗng có một âm thanh vang lên, tiếng gào thét của zombie vang khắp bốn phía, tràn ngập khắp nơi. Chúng như phát điên lao về phía xưởng. Chuyện gì vậy? Tên cầm đầu kinh hô. Tiếp theo là tiếng la loạn cả lên. Lúc này bên cạnh Thập Tam không còn ai canh giữ. Tôi nắm bắt thời cơ, lao thẳng tới bên Thập Tam rồi từ từ tháo anh ấy xuống. Chưa kịp buồn thương, tôi cũng Thập Tam rời khỏi đó. Đúng lúc này từ bóng tối xuất hiện một tên gầy. Hắn cầm khẩu súng tự chế còn bốc khói. Nòng súng còn vương dấu thuốc súng cháy xém. Gương mặt hắn đầy tức giận. Thì ra là các người, chính các người đã dẫn zombie tới. Khai ra đồng bọn, tàu sẽ cho tụi mày chết nhẹ nhàng hơn. Nói rồi hắn từ từ áp sát. Ngay lúc đó, không biết từ đâu mấy con zombie lao tới. Tuy hắn bắn hạ được con đầu tiên, nhưng con thứ hai đã kề sát mặt. Hắn buộc phải đánh giáp lá cà với zombie. Tôi lập tức nắm lấy cơ hội rời khỏi đó. Cuối cùng cũng đến được điểm hẹn với cha. Nhưng lại thấy một chiếc xe đỗ ở đó. Tôi siết chặt vũ khí bước tới mới nhận ra là cha. Trên người ông có vết máu, có lẽ cũng đã trải qua một trận chiến. Lên xe nhanh, không do dự. Tôi dồn hết sức, nhét Thập Tam vào xe. Sau đó cha lập tức lái xe rời đi. Sau xe là một đám zombie lũ lượt bám theo. Sau một ngày một đêm hôn mê,
Thập Tam cuối cùng cũng tỉnh lại, chỗ chúng tôi không còn an toàn nữa. Phải rời đi, từ cuộc nói chuyện của họ, tôi biết được. Phía Bắc đã hoàn toàn thất thủ. Phía Nam có lẽ còn chút hy vọng, ở lại đây chỉ có chết. Huống hồ căn cứ đã bị các người phá ton hoang. Chúng sẽ sớm quay lại báo thù. Nghe xong lời Thập Tam, chúng tôi lại chìm vào trầm tư. Thay vì ngồi đây chờ chết, chi bằng mạo hiểm ra ngoài tìm đường sống. Ít nhất cả nhà vẫn còn ở bên nhau, phải không? Chúng tôi đã đắc tội bọn người đó rồi. Đợi chúng xử lý xong, chúng sẽ lằn theo dấu bánh xe tìm đến đây. Chúng tôi phải rời đi ngay. Hôm sau lúc rạng đông, chúng tôi thu dọn vật tư rồi lập tức xuất phát. Theo lộ trình, một mạch tiến về phía trước. Chiếc xe men theo hướng Nam mà tiến. Chẳng bao lâu sau, phía sau vang lên tiếng động cơ mô tô rền vang. Dừng xe ngay, không thì bắn nát lốp xe của chúng mày. Làm sao bây giờ? Hôm qua tôi lấy được ít thuốc nổ từ chỗ bọn chúng. Tôi nhớ phía trước có một cây cầu, lên cầu rồi cho nổ tung. Nhớ phải ở giữa cầu đấy. Nói rồi cha lập tức tăng ga. Xe cứ thế lao về phía trước, đám côn đồ bắt đầu nổ súng, tiếng đạn rít bên ngoài cửa sổ. Tim tôi như thắt lại. Khi chúng tôi đến giữa cầu, đám côn đồ cũng vừa đuổi kịp, nòng súng đã chĩa thẳng vào cửa kính. Xong rồi, đúng lúc đó vang lên tiếng mở cửa xe. Thập Tam ôm gói thuốc nổ đã châm ngòi. Sau đó cửa xe bị mở tung. Thập Tam lao thẳng về phía chiếc mô tô. Đừng mà, tiếp theo là một tiếng nổ long trời. Chiếc xe của chúng tôi nhờ sức ép vụ nổ mà thoát ra khỏi đám côn đồ, thoát khỏi bầy zombie, tiến về phía trước không quay